Real Madrid đã giành chiến thắng quan trọng 2-1 trước Deportivo Alaves trên sân khách, tiếp tục củng cố vị trí của mình trên bảng xếp hạng. Lucas Mbappé mở tỷ số sớm ở phút 24, trận đấu trở nên căng thẳng sau khi C. Vincenter gỡ hòa cho đội chủ nhà ở phút 69. Cầu thủ xuất sắc nhất trận không ai khác chính là Rodrygo, người đã ghi bàn thắng quyết định ở phút 77. Pha lập công này không chỉ mang về trọn vẹn 3 điểm cho Real mà còn thể hiện khả năng săn bàn và tinh thần trách nhiệm cao của tiền đạo người Brazil. Chiến thắng này chứng minh bản lĩnh và chiều sâu đội hình của đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha.